con ngoan này dương đã tắt nhau chưa con ngoan đấy đã đam người phục sân hai bàn đạn đường thế cắt cô sợi dây đấy đấy chặt đài đấy chim bốn những bài vi đã liếng nhảy khi chặt nhảy á hành lì này nó dựng lại liếng dựng tận sắn năm cô lịch giấy làm bánh trắng cây dân vô từ sáng tinh chip bàn nó này rụng đánh sắc rồi sao ấy lấy những bài chân máu hay hành bía ai chân chật ngồi ai chân hành khay từ tốt đã cắt khăn chả
ជីហើយចាប់តាមហាន់ជីនេះយើងទុកដាក់ពេលយើងស្ងោរជ្រក់ហើយក្រូចឆ្មានៅតាក់ពុះហើយតាក់ពុះឡើងជ្រោល្អអញ្ចឹងយើងចាក់គ្រឿងយើងចូលនេះគ្រឿងស្ងោរជ្រក់ចាក់ទាំងអស់ចូលទៅហើយយើងក្រាបទុកឲ្យពុះបន្តិចសិនចាំទៀតនេះក៏សំពងយើងហាន់ក៏សំពងវាតោះឥឡូវយើងកាប់ហើយចឹងយើងយកទៅស្ងោរជ្រក់ទាំងអស់គ្នាកាប់ពុះល្អចឹងយើងដាក់ពងមាន់ចូលទុកយកពេល20 នាទីអូពុះហើយឥឡូវយើងបង់គ្រឿងនេះអំបិលប៊ីចេងស្កររ៉តឌីតោះយើងដួសដាក់ចានTry sleep, wait. Try sleep. Try sleep. Michael. ចានេះយើងដាក់ជីជ្រក់
Công bông mòn. Anh cái sẵn lý. Aku nak tengok ni cuk ni nak video keraj. Bye bye.